Mỗi ngày chúng ta tích tụ rất là nhiều căng thẳng trong cơ thể. Bây giờ là một cái cơ hội để mà mình buông thư, trở về chăm sóc cho thân, cho tâm. Nếu mà những cái căng thẳng nó chất chứa trong người lâu ngày thì sẽ gây nên đau nhức, bệnh tật cho thân. Và thân thì nó liên quan đến tâm, nó cũng sẽ ảnh hưởng đến tâm. Mỗi ngày chúng ta nên dành thời gian 5-10 phút để buông thư. Một bài buông thư hôm nay thì kéo dài khoảng nửa tiếng. Nhưng mà ở nhà chúng ta không có nhiều thời gian thì mình có thể làm 5 phút, 10 phút trước khi đi ngủ, hoặc là giữa giờ làm việc, hoặc khi nào cảm thấy mỏi mệt thì có thể nằm xuống hoặc là ngồi trên ghế và để cho cơ thể thư giãn khoảng vài phút. Kính mời đại chúng, mình nằm ngửa, hai tay buông dọc theo thân người, lòng bàn tay có thể hướng lên, mở lên trần. Hai tay thả lỏng, chân của mình cũng thả lỏng ra, hai chân có thể cách nhau ra một chút. Đó là cái hướng tự nhiên và thoải mái nhất cho chân của chúng ta. Đầu thì không gối cao quá, nó sẽ làm tắc nghẽn cái sự lưu thông máu. Mắt nhắm lại và để ý đến hơi thở. Nếu chúng ta chưa thấy được hơi thở của mình thì có thể đặt tay lên bụng, cảm nhận được sự phồng lên và xẹp xuống của bụng. Cảm nhận được sự tiếp xúc của cơ thể và sàn nhà. Thả lỏng hoàn toàn cơ thể. Cảm giác như cơ thể mình đang trôi trên mặt nước biển. Thả lỏng hoàn toàn. Mặt nước êm đềm. Và mình cứ để cho nó đưa mình đi. Thở vào, biết thở vào, thở ra, biết thở ra, thở vào thấy bụng mình đang phồng lên, thở ra thấy bụng xẹp xuống. Thở vào để tâm vào đôi mắt, thở ra để cho đôi mắt được thư giãn. Để cho hai mắt chìm sâu vào trong đầu, thư giãn mọi cơ bắp ở quanh mắt. Đôi mắt của mình rất là quý giá, cho phép mình nhìn biết bao nhiêu là hình sắc đẹp, những bông hoa vàng bên đường, nhìn những người thân. Đôi mắt cũng làm việc suốt ngày, bây giờ chúng ta cho phép đôi mắt được nghỉ ngơi và gửi tình thương đến đôi mắt. Thở vào để tâm đến đôi mắt, thở ra buông thư đôi mắt. Thở vào, bây giờ chúng ta để tâm nơi miệng, thở ra để cho miệng được thư giãn nghỉ ngơi. Buông thư tất cả những cơ bắp quanh miệng. Đôi môi của ta là những cánh hoa xinh đẹp. Nó có thể nở ra những nụ cười dễ thương, có thể nói những lời hay ý đẹp. Chúng ta cũng quan tâm đến đôi mắt của mình, gửi tình thương đến đôi mắt. Chúng ta có thể mỉm cười để cho những cơ bắp trên mặt được thư giãn, nhờ những nụ cười mà cơ bắp của mình được thư giãn. Hai má được thư giãn,
quai hàm được thư giãn, miệng cũng được thư giãn. Thở vào, đưa ý thức xuống hai vai. Thở ra, cho hai vai được thư giãn. Hai vai của ta có thể lún dần xuống sàn nhà, buông hết xuống sàn nhà tất cả những gánh nặng, những căng thẳng tích tụ lâu ngày. Trong quá khứ ta gánh vác rất là nhiều thứ. Bây giờ mình đặt chúng xuống sàn để cho hai vai ta được nhẹ nhõm, gửi đến đôi vai tất cả lòng thương quý và biết ơn. Thở vào, ý thức xuống hai cánh tay. Thở ra, buông thư hai cánh tay. Hai cánh tay mình đang tiếp xúc với mặt đất, nương tựa vào mặt đất. Hai cả hai bắp tay chìm xuống sàn nhà, khuỷu tay, cẳng tay, bàn tay, các ngón tay. Buông thư những cơ bắp, từng cơ bắp. Mình để cho mọi thứ được mềm ra và thư giãn. Thở vào, ý thức đến trái tim. Trái tim của ta đập 24/24 và không có bao giờ nghỉ ngơi. Nó làm việc rất là nhiều để cho ta được sống khỏe mạnh. Bây giờ ta gửi tình thương, lòng biết ơn đến trái tim. Ta ôm lấy trái tim của mình bằng năng lượng chánh niệm, bằng năng lượng thương yêu. Thở vào, đưa ý thức xuống hai chân. Thở ra, cho phép hai chân được thư giãn. Hai chân của ta đi suốt ngày, giúp ta đi được đến những cái nơi mình muốn, khám phá được nhiều thứ. Đôi khi nó cũng rất là mỏi và cần sự chăm sóc, cho nên là chúng ta gửi tình thương đến đôi chân, thư giãn đôi chân để cho nó được khỏe mạnh. Thở vào, buông thư hai bắp chân của mình. Thở ra, ý thức đến đầu gối. Đưa ý thức đến cẳng chân, buông thư tất cả các cơ bắp. Đi xuống gót chân của mình, bàn chân, các ngón chân. Có thể ngọ ngoại các ngón chân một chút để thư giãn. Thở vào, bây giờ toàn thân ta được thư giãn từ đỉnh đầu cho đến ngón chân. Ta cảm thấy nhẹ nhàng, cơ thể thoải mái. Có thể mình mềm ra, không có còn cực chất chứa những căng thẳng, những nặng nề cứng nhắc nữa. Ta cảm thấy rất là nhẹ nhàng, bình yên. Cơ thể ta rất như là những cánh bèo trôi trên mặt nước. Ta không cần đi đâu nữa, không cần phải làm gì. Ta thấy mình thông dong như là mây trên trời.
ý thức cơ thể, thở ra cơ thể nhẹ nhàng. Mưa rơi nhẹ nhẹ bên trời, lắng nghe thổn thương đầy vơi nỗi lòng. Ngủ đi nỗi kiên mong lung, để cho hơi thở mây tầng vào ra. Sớm khuya sao hàng từ hòa, mai nảy lồng đến đưa hoa cho đời. Ngủ đi nỗi kiến ta ơi, ngày mai chuyên hoa cho đời thương nhau. Mưa rơi nhẹ nhẹ bên trời, lắng nghe thổn thương đầy vơi nỗi lòng. Ngủ đi nỗi kiến mong lung, để cho hơi thở mây tầng vào ra. Sớm khuya sao hàng từ hòa, mai nảy lồng đơn đưa hoa cho đời. Ngủ đi nỗi kiến ta ơi, ngày mai chuyên hoa cho đời thương nhau. Tôi vẫn sống như bao người đang sống, thắm mang trời làm trái tim chung. Sống mơ cửa đứng trời thơm thơm lá, bước đầu ngày xin bước bước yêu thương. Hoa lá vì tôi giữ nụ cười muôn thuở, mắt mẹ hiền đưa tôi đến bao phen. Hoa là nụ cười của đất, em là cuộc tình của tôi, mặt trời là trái tim chung, bình an trong từng hơi thở, bình an trong mỗi con người. Nghe hoa câu quyến rũ, nắng chiều muộn thoái thắm kêu thành tiếng. Cô thôn chiều nói gió, áo lụa bay. Cầu thương sông nước cuồn cuộn,
con gà nhỏ chạy đuổi mặn hồ. Tiến từ và xuống ra khói sương cơm chiều lửa đỏ. Mới rạ thơm tôi ra gọi em về, nhưng chỉ thấy bốn bề hư vô dáng mang. Nhưng chỉ thấy bốn bề hư vô. Nghe hoa câu quyến rũ, nắng chiều muộn thoái thắm kêu thành tiếng. Cô thôn chiều nổi gió, áo lửa bơi. Cầu thương sông đường cuộn cuộn, con ghe nhỏ chạy đuổi mặn hồ. Tiến từ và xuống xa khói sương cơm chiều lửa đỏ. Mới ra thăm tôi ra gọi em về, nhưng chỉ thấy buồn bề hư vô dáng bóng. Nhưng chỉ thấy buồn bề hư vô. Mẹ hiền thương con như trái tim mình, con như hơi thở như mặt trời lên. Thương con mẹ thở, thương con mẹ cười. Mẹ cười cho con, mẹ thở cho con, để dành cho con đêm đêm mẹ ngồi. Vịnh như trái núi lặng dòng tâm trong, lặng dòng tâm trong xa vươn dọn buồn. Nụ cười tươi vui ngày mới thênh thang, mẹ vui con vui, mẹ cười con thở. Mẹ an lạc bước tươi sáng đời con, mẹ khóc con đau, mẹ buồn con tuổi. Mẹ vương sầu lo u tối đời con. Tình mẹ lắng trong tình nhiệm con thở, mẹ lắng tâm tư tươi mát hồn con. Mình sống trong nhau trầm trùng duyên khởi, an vui của mẹ gia tài của con. Thầy gọi con về chốn nguyên xưa,
Lâu nay con lặng giữa đôi bờ, trăng chiều nắng mộng dòng hư thận, ấm áp tình thầy ngỡ như mơ. Thầy gọi con về nơi bàn môn, lâu nay con lặng chốn chờ cồn. Mưa chiều sương sớm đợi vô vọng, nhớ thầy tỏ lối sang đường trong. Thầy gọi con về với tổ tông, tâm linh huyền thông vốn tương động. Thở ca vui dạo non tiếng ấm, nhờ có tình thầy con thông dông. Từ muôn kiếp con cứ ngỡ quê hương đâu xa, nào ngờ đâu quê hương trong từng chiếc lá là đóa hoa mong manh dài ven đường. Con đã về bên thầy như ngày xưa, con đã về bên thầy đó thầy ơi. Ngồi đây lắng tiếng chiêm bay, ba ngàn thế giới không đầy tấm gương. Phương Tây vừa khuấn quả vàng, phương Đông thó ngọng đã ngưng đinh đôi. Trước sau có một mình tôi, nhớ như có tiếng đường trời gọi nhau. Xuân thiền lặng lẽ dày lâu, lá xanh rèm liềm bên lầu sáng trăng. Trong xưa khuôn nẻo dường trần, gió theo tám hướng lòng không bận về. Ngồi đây lắng tiếng chiêm bay, ba ngàn thế giới không đầy tấc gang. Phương Tây vừa khoác quả vàng, phương Đông thó ngọng đã ngưng đinh đôi. Trước sau có một mình tôi, nhớ như có tiếng đường trời gọi nhau. Xuống thiền lặng lẽ dày lâu, lá xanh rèm liềm bên lầu sáng trăng. Trong xưa khuôn nẻo dường trần,
Xô theo tấm hương, lòng không bận về. Vào ngày mới lòng thênh thang, chuyện bước tới không vội vàng. Nụ cười nở chuông chưa vang, dựng lại thơ thân nhẹ nhàng. Niềm vui đến thôi hoang mang, thuyền về bên đầy bình an. Nắng lên rồi trăng khuôn bóng, chiêm hót ca vang lừng. Em ngồi đây trong không khí lạnh, sương mai trắng bạc đậu trên cành. Trẻ thơ xinh tươi vương mình thức dậy, màu xanh ươm nắng hiện hiện bay. Thức dậy hôm nay em thấy trời xanh, chắp tay em cảm ơn đời màu nhiệm, cho em 24 giờ tinh khôi, cho em bầu trời bao la. Mặt trời lên cao rừng cây ý thương, mang trời lên cao rừng cây vương nắng trang hòa. Em đi ngang qua đồng hoa hướng dương, hàng vàng bóng hoa ngoảnh nhìn về phương đông chói sáng. Ý thức em mặn trời to ràng, bàn tay em gieo hàng cho mùa sáng năm. Biến động tai em nghe tiếng chiều dương, xôn xao mây bốn phương trời lồng lồng. Quê hương thân yêu ngát hồ sen thơm, quê hương hàng dừa ven sông. Ruộng đồng vương vai cười theo bóng lúa, ruộng đồng vương vai cười mưa vui nắng trăm mùa. Đất mẹ cho em hướng quê tận ngô, tía tô rau húng rau ngò màu nhiệm. Mai đây xanh tươi núi đồi quê hương, mai đây lộng đời lên nhanh. Ngọn lời ca dao trận giáng vui hàng, ngọn lời ca dao màu xanh đưa bước chân người. Thức dậy hôm nay em thấy trời xanh, chắp tay em cảm ơn đời màu nhiệm, cho em 24 giờ tinh khôi, cho em bầu trời bao la. Mặt trời lên cao rừng cây thương, mang trời lên cao rừng cây vương nắng tràn hòa.